Sự ngọt ngào nở rộ của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận dưới ống kính phim tài liệu tình yêu, trên bối cảnh ánh sáng và bóng tối giao nhau, câu chuyện lặng lẽ dệt nên, hai trái tim vô tình đến gần nhau hơn, giống như một tình tiết được thiết kế cẩn thận trong kịch bản nhưng lại cảm động hơn bất kỳ tình tiết hư cấu nào. Hứa Khải và Đàm So Nghiêng, hai ngôi sao mới sáng giá trên màn ảnh. Đôi mắt không chỉ định hình tâm hồn nhân vật mà còn lặng lẽ gieo mầm cảm xúc cho nhau. Tôi nhớ đó là một buổi chiều mùa xuân, nắng chiếu xuyên qua những đám mây thưa thớt trên khung cảnh bận rộn. Đàm Tùng Vận vuốt ve kịch bản, hơi cau mày, đắm chìm vào thế giới của nhân vật. Về phần Hứa Khải, hắn tựa hồ như đã xuyên qua vạn núi sông, tìm được linh hồn cộng hưởng. Những ngày tiếp theo, sự hiểu biết ngầm này lan truyền nhanh chóng như những cây nho mọc tùm. Vào mùa xuân, trước ống kính, những người bạn chia sẻ cho nhau những ước mơ, bối rối, tiếng cười và nước mắt đan xen thành những kỷ niệm đẹp nhất. Cho đến một ngày, những cảm xúc thầm kín không thể kìm nén được nữa mà trào ra như nước lũ từ đập nước. Dưới ánh đèn pin của giới truyền thông, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận nắm tay nhau mỉm cười đối diện với ống kính. Ngay lúc đó, mọi suy đoán và mong đợi đều trở thành hiện thực. Họ đã hào phóng thừa nhận tình cảm của mình dành cho nhau, sự dũng cảm và trung thực của họ khiến vô số người phải kính trọng. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng đã khiến vô số người hâm mộ phấn khích. Trên mạng xã hội, những lời chúc phúc lần lượt đến, và được bao bọc bởi tình yêu này, quyết tâm tay trong tay tiến về phía trước càng được củng cố. Không có si căng đan, chỉ có hai trái tim chân thành. Họ đã dùng những hành động thiết thực để giải thích thế nào là tình yêu đích thực giữa sự ồn ào, náo nhiệt. Họ vẫn có thể giữ nguyên sự ngây thơ và quyết tâm cùng nhau đối mặt với giông bão của tương lai. Những bức ảnh tràn đầy tình yêu và hy vọng. Và câu chuyện của họ cũng truyền cảm hứng cho tất cả những ai tin tưởng bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Bạn có thể làm được điều đó không? Điều đó, khi theo đuổi ước mơ, đừng quên trân trọng những người xung quanh, bởi đôi khi, hạnh phúc lại ẩn chứa trong những khoảnh khắc tưởng chừng như không đáng kể đó. Điều mà nhiều người không biết là mặc dù Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai trong vở kịch bằng tuổi nhau nhưng Đàm Tùng Vận thực sự lớn tuổi hơn Hứa Khải. Bên dưới, Đàm Tùng Vận trong trang phục trang trọng, so với Hàn Đình, người cũng mặc trang phục lịch sự, bạn có thể nhận ra rằng Đàm Tùng Vận lớn tuổi hơn Hứa Khải không? Bạn nghĩ gì về việc ghép đôi CP của họ? Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã làm việc ở một công ty được 8 năm kể từ khi cô tốt nghiệp và trở thành trụ cột của công ty. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỳ Tinh, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, trang phục và các phụ kiện, kết cấu, độ dày và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn chung, phong cách khiến Đàm Tùng Vận tươi tắn và thông minh, trẻ trung và trang trọng. Mặc dù màu tóc và màu lông mày không phù hợp khiến cô trông kém năng động nhưng màu sắc tổng thể lại rất tương phản. Nói rằng Đàm Tùng Vận đã hơn 30 rồi, thấy Đàm Tùng Vận vẫn đóng vai một cô gái ở độ tuổi 30, có người cho rằng cô là giả gái. Trên thực tế, sự kết hợp giữa màu sắc và phong cách của Đàm Tùng Vận khiến tuổi dậy thì của cô dài hơn nhiều người trong làng giải trí. Dù cô ấy đã ngoài 30 nhưng so với những người khác thì tôi vẫn muốn trẻ trung và nữ tính. Chúng ta cùng xem nhé. Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai có mái tóc, cách trang điểm, kết cấu, khối lượng phù hợp và sự đa dạng về quần áo, phụ kiện. Nhìn tổng thể, cô ấy trông tươi tắn và thông minh, trẻ trung và nữ tính dù ở màu tóc, màu lông mày, đôi mắt, màu bóng không phù hợp lắm, màu sắc tổng thể rất tốt. Ngược lại, có vẻ như Đàm Tùng Vận đang ở trạng thái tốt. Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai vẫn có cảm giác về CP. Hãy xem hình ảnh bên dưới của Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu của cô ấy, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến cô ấy trông tươi tắn và thông minh, vừa trẻ trung vừa trẻ trung.
Nữ, hãy nhìn vào bức ảnh dưới đây của Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai. Kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, trang phục và phụ kiện của anh ấy đều phù hợp với kết cấu, khối lượng và vẻ ngoài tổng thể khiến anh ấy trông vừa đẹp trai vừa thanh lịch, cao ráo. Kết thúc và cứng rắn, hai người này hoàn toàn khác nhau phải không? Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai thấp hơn nhiều so với Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đứng trước. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai, Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai trông giống như một đứa trẻ. Hình ảnh bên dưới để biết chi tiết, tóc, trang điểm, kỹ thuật, trang phục và phụ kiện của Kỳ Tinh và Hàn Đình rất phù hợp khi đối mặt nhau, chẳng phải rõ ràng họ giống một cặp đôi sao? Đồng thời, màu sắc trên đầu và mặt của họ không đúng khiến họ cảm thấy CP hơn. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một cô gái đầy nắng, vui vẻ, dám nghĩ dám làm, kiên trì và có trách nhiệm. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận, người đóng vai Kỳ Tinh, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng. Tất cả đều phù hợp. Nhìn tổng thể của Kỳ Tinh có vẻ vừa tươi tắn vừa thông minh, buồn bã và mạnh mẽ. Với Hàn Đình, người quay lại với cô, kiểu tóc, trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng, đều phù hợp. Nhìn tổng thể khiến Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai vừa cao ráo vừa lịch lãm. Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, thực sự đã gặp Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai từ rất sớm và có tình cảm với cô từ rất sớm, thậm chí còn tỏ tình với cô chỉ là Kỳ Tinh, người vừa mới rời trường, đã thay đổi cô số điện thoại di động nên cô ấy không hề nhận được tin nhắn tỏ tình của Hàn Đình, nhưng Hàn Đình luôn nghĩ rằng cô đã từ chối anh nên không trả lời. Khi gặp lại Kỳ Tinh, anh vẫn còn tình cảm, tuy nhiên, khi anh định theo đuổi Kỳ Tinh, anh phát hiện ra rằng Kỳ Tinh đã có bạn trai. Vì vậy, anh chỉ có thể kìm nén cảm xúc của mình. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã ở lại công ty ban đầu suốt 8 năm. Cô đã làm hầu hết mọi việc nhưng không được thăng chức, tăng lương hay phần thưởng nào khác vì tình yêu của Hàn Đình. Ông chủ công ty của cô nhắm đến cô vì cô đã biết Hàn Đình từ khi còn nhỏ và cô rất thích Hàn Đình, nhưng Hàn Đình luôn rất lạnh lùng với cô. Cô không phải là mẫu người của Hàn Đình. Cả sếp và cấp trên của cô ấy trong công ty đều không hài lòng nên tôi đã nghỉ việc. Và khi Kỳ Tinh đang tìm kiếm công việc tiếp theo, anh ấy vô tình tìm thấy một cơ hội kinh doanh mới nên quyết định khởi nghiệp và hợp tác với em trai mình. Khi mới bắt đầu kinh doanh, do thiếu kinh nghiệm nên anh ấy đã vay 100.000 nhân dân tệ từ người bạn thân nhất của anh ấy và đã tiêu hết. Cô ấy trắng trẻo quá. Hãy xem bức ảnh bên dưới của Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, với mái tóc, cách trang điểm và bàn tay, kết cấu, khối lượng và sự đa dạng của quần áo và phụ kiện Pháp đều phù hợp. Hình dáng tổng thể khiến cô ấy trông thanh lịch và thông minh, cao cấp và ổn định. Mặc dù màu tóc, màu phấn mắt và màu bóng không quá phù hợp và màu da của cô ấy trông có vẻ không đồng đều, phải thừa nhận rằng phong cách của Đàm Tùng Vận vẫn mang phong cách của một doanh nhân. Kỳ Tinh, sẽ Đàm Tùng Vận thủ vai, ban đầu không sẵn lòng chấp nhận đầu tư mạo hiểm, thậm chí còn không sẵn sàng chấp nhận đầu tư từ Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai. Với tư cách là người sáng lập, cô muốn duy trì hoạt động độc lập của công ty và không muốn các nhà đầu tư bên lề người sáng lập trong tương lai. Hãy xem kiểu tóc của Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai trong hình dưới đây. Kỹ thuật trang điểm, quần áo và phụ kiện, họa tiết, khối lượng và sự đa dạng đều phù hợp. Nhìn tổng thể, cô ấy trông trang nghiêm và nhanh nhẹn, trang trọng và chắc chắn. Mặc dù màu tóc và bóng không phù hợp và khuôn mặt của cô ấy trông không đồng đều nhưng màu sắc tổng thể khá tốt, so sánh thì cô ấy có vẻ vẫn ở trong tình trạng tốt. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, là một doanh nhân và một người sáng lập. Anh ấy rất bận rộn và ít liên lạc với bạn trai của cô ấy. Cuối cùng, bạn trai của cô ấy đã chia tay và sớm chia tay với bạn thân của Kỳ Tinh, Wei Kyuji. Cùng nhau,
Kỳ Tinh, do Đàm Tùng vận thủ vai, rất buồn khi làm việc, nhưng thời gian trôi qua, ấn tượng tốt đẹp của cô về bạn trai cũ không còn nữa nên cô ngày càng cống hiến hết mình để làm việc chăm chỉ hơn. Hãy xem bức ảnh dưới đây về Đàm Tùng Vận đóng vai Kỳ Tinh, mái tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, trang phục và phụ kiện của cô, kết cấu, độ dày và sự đa dạng, tất cả đều phù hợp với cô ấy. Nhìn tổng thể, cô ấy trông vừa cao cấp vừa thông minh, vững vàng và chuyên nghiệp. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã chia tay và cho Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, một cơ hội mới. Tất nhiên, hiểu lầm giữa hai người cũng được giải quyết. Đó không phải là lời từ chối, mà là anh ấy hoàn toàn không nhận được nó. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, vẫn luôn như vậy. Tôi không biết, nhưng Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai đã để ý đến cô ấy từ lâu. Hàn Đình ngưỡng mộ phong cách làm việc của Kỳ Tinh và thích tính cách của cô ấy. Vẫn tỏa sáng giữa đám đông nên cô trở thành ánh trăng trắng không thể xóa nhòa khỏi trái tim Hàn Đình, bởi vì Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã bị đứt dây chuyền vốn khi bắt đầu kinh doanh. Anh ấy đang trên bờ vực của cái chết và rất cần nguồn vốn của các nhà đầu tư. Tuy nhiên, nhà đầu tư đến lại là một nhà đầu tư có tiếng xấu trong lĩnh vực này. Ngành công nghiệp, anh ta không chỉ muốn có nhiều cổ phiếu hơn mà còn muốn có nhiều cổ phiếu hơn. Những người sáng lập mọi công ty mà cô từng đầu tư trước đây đều bị cô gài bẫy, trống rỗng và rút lui khỏi công ty. Kỳ Tinh không muốn khoản đầu tư như vậy, dù công ty có nguy cơ bị phá sản bất cứ lúc nào, nhưng cô vẫn từ chối nhà đầu tư do Hứa Khải thủ vai vào lúc này và sẵn lòng can thiệp để Kỳ Tinh ở lại. Do công ty độc lập nên Kỳ Tinh đã chọn hợp tác với Hàn Đình. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, thực sự đã thể hiện rất tốt trong khuôn viên trường. Cô ấy không chỉ có vẻ ngoài ngọt ngào và dễ chịu mà còn rất có phương pháp, có động lực cao và khá có năng lực. Vì vậy ngay cả trước khi rời trường, cô ấy đã giành được vai diễn Hàn do Hứa Khải thủ vai. Tất nhiên, với sự chú ý của Kỳ Tinh, người đã rời trường, vẫn làm việc chăm chỉ và xuất sắc hơn bao giờ hết. Vậy, sau khi đọc xong, bạn có phát hiện ra rằng nếu muốn một vị tổng thống độc đoán phải lòng mình, muốn một người đàn ông ưu tú sủng ái mình thì trước tiên bạn phải tỏa sáng. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai và Hàn Đình, do Hứa Khải thủ vai, phát hiện ra rằng họ có rất nhiều điểm tương đồng với nhau khi cùng nhau khởi nghiệp kinh doanh. Cả hai đều là những người rất dám nghĩ dám làm và có động lực. Họ cũng rất coi trọng các mối quan hệ, rất tinh tế và rất lâu dài. Đồng thời họ có những nguyên tắc mà họ luôn khắc ghi trong lòng. Vì vậy, hai người này tưởng chừng có hoàn cảnh sống rất khác nhau, nhưng thực tế, ba quan điểm của họ rất nhất quán. Để họ ở bên nhau, ngoài việc nói chuyện về công việc, bạn cũng có thể cải thiện mối quan hệ của mình trong suốt chặng đường. Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, đã chia tay bạn trai cũ. Điều này là không thể tránh khỏi vì điều mà bạn trai cũ của cô cần là một người phụ nữ nhỏ bé, biết quan tâm đến gia đình. Một người phụ nữ có vẻ ngoài nữ tính là một người phụ nữ điển hình có định hướng nghề nghiệp. Đối với một người phụ nữ như Kỳ Tinh, chỉ có người đàn ông như Hàn Đình mới có thể thực sự đánh giá cao sự xuất sắc của cô ấy và thực sự ủng hộ mọi ý tưởng của cô ấy. Trong vai Kỳ Tinh, do Đàm Tùng Vận thủ vai, ngày càng tiếp xúc nhiều hơn với Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai. Do mối quan hệ công việc nên hai người ngày càng giao tiếp nhiều hơn. Cũng phát hiện ra rằng trên thực tế, anh và Hàn Đình do Hứa Khải Hàn Đình thủ vai chính là người dẫn đường. Anh Hàn Đình khi Kỳ Tinh thất vọng hoặc bối rối, cô có thể đưa ra hướng dẫn kịp thời để cô không chỉ mở rộng tầm nhìn mà còn mở rộng tư duy của mình. Do Hứa Khải thủ vai, can thiệp vào việc quản lý các công ty khởi nghiệp với tư cách là một người nhà đầu tư, giống như Tích Kỳ Tinh như một học sinh tiểu học. Vì vậy, dần dần, tình cảm của Kỳ Tinh dành cho Hàn Đình đã thay đổi về cơ bản. Tình cảm của Hàn Đình dành cho Kỳ Tinh vẫn luôn ở đó. Khi họ ngày càng tiếp xúc với nhau, anh ấy càng xác định rằng Kỳ Tinh là mẫu người được yêu thích. Hãy xem bức ảnh dưới đây của Kỳ Tinh,
người sáng lập một công ty khởi nghiệp và Hàn Đình, một nhà đầu tư. Khi cả hai bước đi cùng nhau, kiểu tóc, cách trang điểm, kỹ thuật, quần áo và phụ kiện đều phù hợp với họ. Kết cấu, khối lượng và sự đa dạng, nhìn tổng thể khiến Kỷ Tinh vừa thanh lịch và có năng lực. Hàn Đình trông vừa đẹp trai vừa thanh lịch, chẳng phải hai người họ trông khá quyến rũ sao? Nhiều người cho rằng vì Đàm Tùng Vận bạn của Hứa Khải hoặc Đàm Tùng Vận và chứng kiến bạn của họ có thể làm được điều đó không? Hoặc bạn đã từng trải qua hành trình cảm xúc tương tự chưa? Nam thần trong lòng vô số người hâm mộ, luôn có vẻ ngoài điển trai và cá tính. Nhưng trong bộ phim mới này, thợ trang điểm của anh dường như đã bắt đầu một chiến